Hello, chào mọi người. Chào mừng quý vị và các bạn trở lại với kênh Đại Vương. Thì trong video hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho anh chị và các bạn cách thắt một chiếc caravat sao mà cho nó đẹp. Thì chiếc caravat thì không xa lạ đối với dân công sở, nhưng mà cũng rất xa lạ đối với những người mà ít mặc áo vest hay là ít thắt caravat thì không biết thắt như thế nào. Thì trong video hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho anh chị và các bạn 5 cách thắt caravat đơn giản mà đẹp. Còn chần chờ gì nữa, xin mời chúng ta hãy theo dõi cái video này nhé. Just happened. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am, but right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.
Như vậy là Vương đã trình bày xong 5 cách thắt caravat đơn giản và hiệu quả nhất. Nếu thấy video hay nghĩa thì các bạn hãy cho Vương một like, một đăng ký kênh và đừng quên bấm chuông để nhận được những video kỳ sau mới nhất. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Bye bye.